Hôm nay là ngày mùng 2 tháng 2 năm 1997. Chúng ta đang ở tại Xóm Thượng trong khóa an cư mùa đông. Kỳ trước chúng ta có nói về sự buông bỏ. Sự buông bỏ này được thực hiện khi chúng ta bắt đầu có tự giác về cái giá trị của những cái mà chúng ta đang theo đuổi, đang chạy theo. Khi mà chúng ta thấy được cái cái giá trị chân thật của cái đối tượng mà chúng ta từng chạy theo để nắm bắt, thì tự nhiên chúng ta có thể buông bỏ được. Trước khi đó, chúng ta có thể nghe nói đến sự buông bỏ, đến sự cần thiết của sự buông bỏ, nhưng mà chúng ta chưa có thể buông bỏ được, tại vì chúng ta vẫn thấy được cái sự hấp dẫn của cái đối tượng đó. Chỉ khi nào có tuệ giác vững chãi và thâm sâu về cái đối tượng đó, thì sự buông bỏ mới có thể trở thành ra sự thật. Nhưng mà buông bỏ ở đây là buông bỏ cái gì? Đối tượng của dục, của desire, là mình có thể gọi là sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp. Chúng ta bị những cái đối tượng đó nó kéo theo, và phần lớn chúng ta trong khi có mặt trên cuộc đời thì nghĩ rằng cái hạnh phúc của chúng ta là phải chạy theo những cái đối tượng như vậy. Trong con người của chúng ta nó có cái khuynh hướng muốn chạy theo, muốn nắm bắt những cái sắc thanh hương vị xúc và pháp. Nhưng sở dĩ chúng ta chạy theo sắc thanh hương vị xúc và pháp là tại vì chúng ta có một cái tri giác sai lầm về cái bản chất của sắc thanh hương vị xúc và pháp, chứ không phải là tại vì sắc thanh hương vị xúc pháp nó chịu trách nhiệm trong cái sự chạy theo của chúng ta. Đối tượng của dục ở đây theo ngũ dục tức là tài, sắc, danh, thực. Tài tức là tiền bạc, sắc tức là sex, danh tức là phim, thực tức là thức ăn ngon. Thì trong cái cơ thể của chúng ta nó đã có viết sẵn rằng là chúng ta cần những thức này để có hạnh phúc. Và chúng ta có một cái niềm tin là nếu mà không có nắm được bốn cái này thì là không có hạnh phúc. Không có bốn cái này thì đời sống không có xứng đáng để cho mình sống.
có những cái cuốn phim mà họ làm về đời sống của những cái người tu ở bên Tây phương, thì đi tu có nghĩa là phải buông hết những cái này. Khi mà mình đi vào tu viện để mình thực tập trở thành ra một vị một vị linh mục trong dòng tu, trong dòng tu kín, thì mình được dạy rằng tất cả những cái này là phải buông bỏ, và chỉ có sự theo đuổi con đường của Chúa, của Thượng Đế mới là xứng đáng mà thôi. Phải để hết tất cả cái tâm tư, cái nguyện vọng của mình đi vào trên cái con đường của Chúa, thì mới là xứng đáng là cái đối tượng của người tu mà thôi. Thì có những chú bé 15 tuổi, 16 tuổi, 17 tuổi, 18 tuổi, 20 tuổi đi theo con đường đó với tất cả cái sự hào hứng, với tất cả cái sự trong trắng. Nhưng mà những cái người đó khi mà lớn lên, sau khi đã thực tập 2, 3 hay 4 năm, có thể có cái cơ hội để tiếp xúc với một vài người ở ngoài đời, thì có người nó nói rằng ở trong tu viện không có sự sống, ở ngoài mới có sự sống. Tại vì sự sống là nó phải có 4 cái này. Thì tôi nhớ ngày xưa tôi có coi một cái phim nói về một cậu bé mà đang được huấn luyện để tu thành ông cha. Thì khi mà cậu bé đó ra chẻ củi thì ở ngoài núi thì mới gặp một cô thiếu nữ. Rồi hai đứa lần đầu tiên nó trong đời nó thương nhau, thì cô bé đó mới rủ rê cậu ta ra đời, và cậu ta cũng thích. Nhưng mà cậu ta bị sâu xé giữa hai cái. Một bên là mình đã làm cái nguyện ước là muốn trở thành thầy tu, một bên là có một cô thiếu nữ rất tươi mát, rất xinh đẹp muốn kéo mình ra. Thì cô thiếu nữ nói ở ngoài này mới có sự sống, it's real life here, tức là ở trong tu viện không có sự sống. Real life là sự sống, tức là cái sự sống thiệt á. Sống mà không có 4 cái này thì đâu phải là sự sống thiệt. Và đó là cái lý luận vững chắc nhất của cô bé. Và cuối cùng thì cậu bé đó trốn tu viện và đi theo cô bé. Và cái lý luận lớn nhất của cô bé là ngoài này mới có sự sống chân thực, it's real life here. Và trong trong đó là không có life, không có sự sống. Thì cố nhiên là chạy theo tài sắc danh là thực. Có một lúc nào đó sẽ khám phá ra rằng những cái đó nó đem tới cho mình những đau khổ ê chề. Ở bên Đài Loan, khi mà chúng ta đi vào những cái tu viện, chúng ta có thể thấy rất nhiều chú bé với rất nhiều cô bé 7 tuổi, 8 tuổi, 9 tuổi mặc áo tràng, mặc áo Nhật Bình, rất là đẹp, rất là xinh, rất là cute. Thì có khi cha mẹ của các bé sống ở ngoài đời thấy chán, không có hạnh phúc, mới nghĩ rằng thôi tại sao mình có đi tu quá, và nếu mà đi tu thì con để cho ai nuôi. Thành ra xin thầy cho 4 đứa con, 5 đứa con trở thành ra sư chú và sư cô hết. Bởi vậy cho nên mình tới nhiều chùa thấy có rất nhiều sư chú sư cô nhỏ xíu rất là dễ thương. Bởi vậy cho nên mình thấy cái hình của một sư chú nằm ngủ bên cái mỏ, hay là quét lá rất là dễ thương.
Thì những cái sư chú sư cô nhỏ xíu đó lớn lên á, thì bắt đầu tiếp xúc với câu nói kia, tức là ở ngoài kia mới có sự sống, ở trong này phải giữ giới, phải uy nghi, phải ăn chay, phải khổ hạnh, thành ra không có sự sống. Rồi thì cái luật của Đài Loan á, là khi anh 18 tuổi á, là anh phải đi quân đội, anh phải đi quân dịch, military service. Vì vậy cho nên các sư chú bắt buộc phải cởi áo tu để đi ra đời, đi vào quân quân ngũ. Thì các chàng lần đầu tiên á, được sống một cuộc đời gọi là tự do, tức là đi ra ngoài á, gặp những chàng thanh niên khác, nó nói, nó cười, nó không có uy nghi gì hết, nó la, nó chạy, thấy sao nó tự do quá chừng, rất là sướng. Nó ăn mặn, nó uống rượu, nó ăn thịt, nó uống rượu, nó chơi với các cô thiếu nữ. Rồi các chú lần đầu tiên thấy cuộc sống có vẻ phóng khoáng như vậy, rất là làm thích. Và vì vậy cho nên các chú, phần lớn các chú đều bắt chước theo cái nếp sống đó cả. Thấy ở ngoài này là có sự sống thiệt, it's real life here. Và sau cái thời gian quân dịch thì có nhiều chú đi luôn, không có trở về tu viện. Trong khi đó thì các sư cô lớn lên từ cái tuổi nhỏ xíu đó, vì con gái khỏi phải đi quân dịch đó, cho nên được tiếp tục ở chùa. Và vì vậy cho nên số lượng các sư cô ở bên đó đông hơn số lượng các sư chú rất nhiều. Cái gì xảy ra cho các sư chú sau khi đã cởi áo tu, đã đi vào quân đội? Một số rất lớn các sư chú sau khi làm xong nhiệm vụ của công dân rồi thì lấy cái cớ đó để ở luôn ở ngoài, không có đi vào chùa nữa. Tại vì mấy năm quân dịch đâu đã đủ nếm cái trần ai khổ lụy của đời sống ở ngoài, cho nên mới tiếp tục. Và sau khi đó thì đã nếm đủ tất cả những cái cay đắng của mùi đời. Thì trong cái số những người như vậy, có một số người nghĩ lại ngày xưa mình ở trong chùa, tuy là ăn chay, tuy là giữ giới, tuy là thực tập uy nghi, tuy là sống có kỷ luật như vậy, có thầy, có sư anh sư em như vậy, nhưng mà trong lòng mình nó có rất nhiều bình an. Còn bây giờ mình ra mình sống tự do như vậy, mình đau khổ vô cùng và mình mất đi cái sự bình an mà ngày xưa mình có. Thì có một số thấy được cái điều đó và thấy rằng ngày xưa sống nếp sống đơn giản, giới luật uy nghi như vậy, mà mình có được một cái bình an, một cái hạnh phúc mà bây giờ mình không có nữa. Và cái thiểu số đó đã bỏ cái cuộc sống ngoài đời để đi vào trong chùa trở lại. Những người đó trở thành là những ông thầy tu rất là vững chãi, nhất tâm đi trên con đường tu học. Đó là sự chọn lọc. Đó là vàng đã thư nữa. Và sau khi đã thư nữa rồi thì vàng trở thành ra vàng ròng, trở về đời sống tu hành rất là vững chãi. Còn một số khác thì bị kéo theo luôn, là tại vì dầu có muốn đi nữa cũng không được, là tại vì phải có những điều kiện tốt thì mới có thể trở lui được. Còn ở đây là bị những điều kiện xấu nó lôi, nó kéo. Vì vậy cho nên phiêu lãng suốt đời, chìm đắm ở trong cái biển dục lạc, đau khổ vô cùng mà không thể nào trở lui lại được cái quê hương tâm linh ngày xưa của mình cũ. Tuy rằng nhiều khi nghĩ lại cũng thấy tiếc cái thời gian an bình, hạnh phúc, ấm áp ở chùa, nhưng mà không có khả năng trở lại, đi luôn. Đó là cái tình trạng ở Đài Loan.
là cũng là tại vì cái ý niệm rằng đây mới là sự sống chân thật. This real life. Real life, đời sống thật, trong đó nó có ngũ dục. Có những người đi tìm hạnh phúc trong tài sắc, danh, thực và thấy rằng nó không có ý nghĩa gì. Muốn đời sống của mình nó có một ý nghĩa gì hơn nữa, cho nên mới nghĩ tới sự thành công. Thành công, success. Thành công nghĩa là phải có một cái sự nghiệp gì ở đời, tức là mình phải có một cái địa vị, một cái chỗ đứng, một cái danh tiếng. Cũng như là Nguyễn Công Trứ nói là đã mang tiếng ở trong trời đất, phải có danh gì với núi sông, phải có một sự thành công nào đó. Và khi mà mình muốn có một sự thành công thì mình biết rằng suốt ngày chỉ đắm chìm trong mấy cái này thì làm sao thành công được. Vì vậy cho nên trong cái nếp sống thành công này, người ta cố gắng, người ta bỏ bớt những cái chuyện ăn chơi hưởng thụ. Và như vậy cái ước muốn thành công này nó làm cho người này có khả năng buông bỏ bớt những cái ở trong ngũ dục. Đó là cái giai đoạn thứ hai của sự sống theo cái thấy của Ấn Độ giáo, là Hinduism. Này là cái sự nghiệp. Cái sự nghiệp này là cái sự nghiệp cá nhân, cái danh vọng của cá nhân. Và mình thấy rằng tuy rằng người đó vẫn ở trong cuộc đời, nhưng mà người đó đã có khả năng buông bỏ bớt những cái thuộc là ngũ dục. Tại vì nếu mà đắm chìm mãi trong cái này thì không thể thành cái này được. Cố nhiên không phải là ai cũng thành công được, và trên bước đường sự nghiệp người ta va chạm, người ta khổ đau, và người ta thấy rằng phục vụ cho cái ngã của mình, cho cái cá nhân của mình, nó không có đem lại cái hạnh phúc đích thực. Cho nên người ta mới tiến tới trên cái con đường thứ ba, là con đường của sự phụng sự, service. Bây giờ người ta hòa cái ngã của người ta với một cái ngã lớn hơn. Cái ngã này có thể là quốc gia, dân tộc, nhân loại, tăng thân, trẻ em đòi. Lâu nay mình chất chứa, mình đi tìm kiếm để cho cái ngã của riêng mình. Bây giờ mình buông bỏ cái này, mình nghĩ rằng hạnh phúc đích thực là khi mình buông bỏ cái ngã của mình để mình phục vụ cho một cái đoàn thể. Đoàn thể đó có thể là dân tộc của mình, quốc gia của mình, hay là tăng thân của mình, hay là chủng loại của mình, hay là lý tưởng của mình. Và lúc đó thì cái ý muốn chiếm đoạt cho riêng mình, thâu tóm cho riêng mình, nó không còn nữa. Mình không có thấy nó hấp dẫn nữa, và mình thấy rằng chính đem cuộc đời của mình để phục vụ cho một lý tưởng, nó làm cho mình có hạnh phúc hơn. Cho nên bây giờ những cái hành động trong ngày của mình không có hồi hướng cho cái ngã của mình nữa, mà hồi hướng cho cái đoàn thể của mình, cái tăng thân của mình. Và như vậy ở trong này người ta đi tìm một cái ngã lớn, người ta đồng nhất mình với một cái đoàn thể, một cái sangha. Và tất cả những cái mà người ta làm hàng ngày không nhắm tới phụng sự cho cái dục của riêng mình hay sự thành công của riêng mình nữa, mà là phụng sự cho một cái một cái đoàn thể, hay là một cái chủ thuyết, một cái chủ nghĩa.
một cái lý tưởng nào đó, chủ nghĩa xã hội, hay là một cái tôn giáo. Tại cái tôn giáo đó bây giờ thành ra cái ta lớn của mình, nó gọi là yêu đạo. Yêu đạo tức là yêu một cái ngã này không còn là cái ngã cá nhân nữa, mà có một cái truyền thống. Cái ngã đó là có thể là Ấn Độ giáo, cái ngã đó có thể là Cơ đốc giáo, cái ngã đó có thể là Phật giáo. Và mình yêu cái đó quá cho nên mình làm suốt ngày. Nhưng mà có thể trong cái bước đường phụng sự đó, người ta khám phá ra thêm là cái đó không phải là cái ao ước thâm sâu nhất của mình. Ao ước thâm sâu nhất của mình là đi tìm một cái vĩnh cửu, một cái mà nó có thể thoát ra khỏi những cái biến thiên của vô thường. Tất cả những cái mà mình đi kiếm đó, dầu là ngũ dục, dầu là sự thành công của cá nhân, hay là cái sự thành đạt của một xã hội, nó không có đáng để cho mình để cuộc đời của mình vào. Và vì vậy cho nên mình buông bỏ luôn cái này. Và mình đi vào con đường thứ tư là con đường của sự buông bỏ, renunciation. Thì trước chúng ta đã nói rằng con đường phụng sự là bắt đầu nó đi về cái chuyện hướng thượng. Trước đó là mình tóm thâu, mình chứa chấp cho cái ngã. Bây giờ đây thì mình không có tóm thâu và chứa chấp cho cái ngã nữa, mà mình phụng sự, mình cho nên ngày xưa là the will to take, bây giờ đây the will to give. Tất cả những cái giây phút của đời sống mình là để mà phụng sự, để mà cho, the will to give, ước muốn hiện tại. Thì tất cả chúng ta đều đã có cái kinh nghiệm đó. Mỗi khi mà chúng ta làm cái gì cho tăng thân, thì ta thấy cái tăng thân là cái ngã của mình. Cái tăng thân nhỏ tại địa phương hay là tăng thân lớn trên thế giới, hoặc là mình sang băng pháp thoại, hoặc là mình trả lời thơ cho thiền sinh. Tất cả những cái đó không phải là để thỏa mãn cái dục của riêng mình hay là sự thành công của riêng mình, mà là để phục vụ cho cái tăng thân của mình. Tại tăng thân mình có một cái lý tưởng. Vì vậy cho nên tất cả những cái công việc của chúng ta làm trong đời sống hàng ngày, nó đã chuyển hóa từ cái ý thức phục vụ cho cái ngã, nó đi sang cái ý thức phục vụ cho một cái lý tưởng, một cái tăng thân. Và mình làm như vậy tức là mình cúng dường cho tăng thân, cúng dường hồi hướng cho cái tăng thân đó, thì bắt đầu đã thoát ra khỏi cái ý thức về ngã. Nhưng mà có thể là trong khi phục vụ như vậy, nó cũng có sự lên xuống, nó có những cái vui buồn, có những lúc mình đau khổ vì cái tăng thân của mình, cái giáo hội của mình, cái đoàn thể của mình. Và có nhiều người họ phục vụ cho giáo hội với hết tất cả trái tim của mình, nhưng mà rốt cuộc giáo hội vẫn đẩy họ ra như thường. Thì ngày xưa thầy có viết truyện một truyện ngắn tên là Câu chuyện của người con trai khờ dại. Thì câu chuyện người con trai khờ dại có đăng ở trong sách The Stone Boy. Và cuối câu chuyện đó thầy nói rằng trường này viết ra để tặng những người đã đã
đã quá yêu mến cái giáo hội của chính mình. For those who love that church too much. Tại mình yêu mến cái giáo hội của mình đem tất cả cuộc đời của mình để phục vụ cho giáo hội, mình đem lại những cái ánh sáng, những cái nét đẹp, nhưng mà giáo hội không có chấp nhận được mình. Tại vì mình muốn thay đổi, mình muốn làm đẹp hơn, và trong khi đó giáo hội thì rất là sợ cái chuyện đó. Và nhiều khi chính cái đối tượng thương yêu của mình nó làm cho mình đau khổ. Thường thường là như vậy. Cái đối tượng thương yêu của mình luôn luôn làm cho mình đau khổ. Và vì vậy cho nên trong cái công trình phục vụ đó, dầu mình đưa hết cuộc đời mình hiến tặng hết, nhưng mà vẫn bị đau khổ như thường. Cho nên rốt cuộc người ta cũng buông bỏ, và người ta tìm tới một cái gì nó vượt thoát tất cả những cái đó. Cái đó là gì? Trong đạo Phật mình gọi cái đó là niết bàn, cái đó gọi là bản môn. Và cái này thật là một cái ước muốn tối hậu của mình, một cái ultimate concern. Và mà khi mà đi sang cái giai đoạn thứ tư của cuộc đời là giai đoạn buông bỏ, thì người ta buông bỏ hết tất cả ba cái đầu, và người ta đi vào cái thứ tư, người ta trở thành ra tu sĩ. Và suốt ngày người ta sống như thế nào để có thể trở về, để có thể tìm thấy được cái mà ta cho là quan trọng nhất, vĩnh cửu, thường hằng. Còn tất cả những cái này đều là vô thường hết. Thì theo Ấn Độ giáo, cái đó, cái mà mình đi kiếm đó tức là Phạm Thiên, Brahma, tức là cái đại ngã. Trong mỗi chúng ta nó có cái tiểu ngã, và cái tiểu ngã đó nó trở về, tìm về, và nó hòa nhập vào cái đại ngã. Đó là cái mục đích tối hậu của sự sống. Thì theo cái thấy của Ấn Độ giáo thì con người của mình nó có bốn cái tầng lớp. Tầng lớp thứ nhất là cái thân của mình, thân thể của mình. Cái tầng lớp thứ hai là cái ý thức của mình. Cái tầng lớp thứ ba là cái chiều sâu tâm thức của mình, nó tương đương với cái tàng thức của mình. Và cái tầng thứ tư tức là cái căn bản, cái đó gọi là cái ngã. Cái ngã này có thể gọi là Atman, Brahman. Brahman là thượng đế, là Phạm Thiên. Còn Atman là cái ngã, cái tiểu ngã của mình. Thì cái phần này là cái phần thâm sâu, cái phần bất biến. Thì khi mà mình buông bỏ tất cả là để mà mình tìm tới cái này, cái tiểu ngã này trở về hòa nhập với đại ngã. Và đại ngã Brahman, nếu mà tìm hiểu cái đó là cái gì thì người ta sẽ nói với mình trước hết nó là sát. Sát là sự có mặt, sự hiện hữu. Satta tức là being, tức là existence. Và đây là cái sự có mặt đích thực, chứ không phải là sự có mặt bọt bèo của những sắc thanh hương vị xuất phát vào trên này. Sát tức là Satta, being.
after being hoặc là ultimate being là sao? Cái đặc tính thứ hai là chit. Chit tức là chitta. Chitta nó có nghĩa là ý thức, nó có nghĩa là tâm, nó có thể dịch là spirit, nó có thể dịch là awareness. Và thứ ba là Ananda. Ananda tức là cái hạnh phúc, tức là cái sự an lạc tuyệt đối, là real happiness, real bliss. Đó là những cái từ ngữ, những cái thuộc tính, những cái attribute mà người ta sử dụng để mà mô tả Brahman, tức là cái bản thể của tất cả vũ trụ. Thì trong Ấn Độ giáo, người ta nói rằng Brahman tức là Phạm Thiên. Có thể được diễn tả bằng ba cái đặc tính này, ba cái đức này. Cái đức thứ nhất là hiện hữu, real being, ultimate being. Cái đức thứ hai là the ultimate awareness. Và thứ ba là cái sự an lạc, the ultimate bliss. Và ba cái đức đó gọi là guna. Guna là đức. Và cái phái mà chủ trương rằng là Phạm Thiên đó, được biểu lộ bằng ba cái đức đó, gọi Brahman là Saguna Brahma. Saguna Brahman. Nhớ là guna này là đức. Nhưng có một phái khác thì họ có khuynh hướng triết học hơn. Họ nói rằng là Brahman, Thượng Đế, không thể nào được diễn tả dầu là bằng những cái danh từ Ultimate Being, Ultimate Awareness, Ultimate Bliss, Tat Chit Ananda. Họ nói rằng chúng ta không có thể nói gì về cái thực tại tối hậu cả. Vì vậy cho nên họ chủ trương cái thuyết gọi là Niết Guna Brahman. Niết tức là không có, tắt ngấm. Bất cứ một cái ý niệm nào, bất cứ một cái lời nói nào cũng có thể tả được cái thực tại của Brahman. Thì cái ý niệm này nó gần giống như là ý niệm về Nirvana, Niết Bàn, tức là sự chấm dứt những ý niệm và những ngôn ngữ. Thì có những nhà triết học, những cái nhà Ấn, cái những cái bậc thầy, họ chủ trương cái giáo lý Saguna Brahman. Có những vị khác thì nói rằng cái giáo lý Nirguna Brahman mới đích thực là giáo lý của Ấn Độ giáo. Thì có những cái nhà triết học, những cái tác giả như là Radhakrishnan nói rằng là cả hai thuyết đều phù hợp với Ấn Độ giáo hết. Con đường buông bỏ
là con đường của sự thực tập, và có thể có nhiều cái đường lối, nhưng mà từ trung nó có hai cái đường lối chính. Một đường lối gọi là Jnana Yoga, con đường của trí tuệ, và cái đường lối thứ hai gọi là Bhakti Yoga, con đường của sự tín ngưỡng. Bhakti này nó có nghĩa là devotion, còn jhana này nó có nghĩa là wisdom, knowledge. Nếu chúng ta đem so sánh với là Cơ đốc giáo thì chúng ta thấy rằng cái con đường Bhakti này, con đường devotion này, nó rất gần gũi với là Cơ đốc giáo. Trong đạo Bụt cũng có một cái tông phái rất là gần gũi với con đường Bhakti, tức là con đường devotion, đó là cái phương pháp niệm Bụt để được sinh về thế giới của A Di Đà. Đứng về phương diện thực tập bằng trí tuệ, bằng quán chiếu, thì người ta đi gần với là cái chủ thuyết gọi là Nirguna Brahman hơn. Tại vì cái thực tại tối hậu gọi là Brahman đó, nó không có thể được diễn tả dầu là bằng những cái danh từ như là Sat, Chit, Ananda, và nó chỉ có thể đi tới chứng nghiệm một cách trực tiếp mà thôi. Và vì vậy cho nên con đường Jnana Yoga là con đường vương đạo. Còn đối với cái con đường kia là con đường của sự tín ngưỡng, devotion, thì là cái thực tại tối hậu đó phải được diễn tả dưới hình thức của những cái gì mà tâm tư ta có thể hình dung được, có thể tới được. Và vì vậy cho nên Brahman ở đây phải được nhận thức qua một hình dáng như là hình dáng của một con người. Thì theo cái chủ thuyết này, theo cái trường phái này, Saguna Brahman, thì Brahman là thượng đế. Brahman phải được đi tới bằng con đường của sự cầu đạo, và phải có một cái sự phân biệt giữa đối tượng của sự thờ cúng và chủ thể của sự thờ cúng. Thì theo cái sự thực tập này, vốn là sự thực tập nó của đa số trong Ấn Độ giáo, thì cái đối tượng của sự tôn thờ của mình là Brahman, mà Brahman có thể được biểu hiện bởi những cái hình ảnh khác nhau. Trước hết là Brahma, rồi đến Vishnu, rồi đến Shiva, là ba vị thần lớn nhất của Ấn Độ giáo. Đây là vị thần sáng tạo, thần linh sáng tạo ra vũ trụ. Đây là vị thần duy trì vũ trụ, và đây là vị thần
tiêu diệt. The creator, the maintainer, the sustainer and the destroyer. Thì ít nhất mình cũng phải có một cái hình ảnh, mà hình ảnh đó nó càng gần với con người càng tốt, để cho trở thành cái hình ảnh đó trở thành ra cái đối tượng của cái sự thờ cúng, của cái sự tín thành của mình. Và vì vậy cho nên con đường này gọi là con đường Bhakti Yoga. Nhưng mà để cho nó trở thành ra dễ dàng, thành ra phải phân biệt chủ thể và đối tượng. Chủ thể và đối tượng. Có thể trong cái trường phái này, người ta nghĩ rằng, người ta thấy rằng, và người ta thực tập theo cái nguyên tắc là trong cái liên hệ trực tiếp của mình, trong cái kinh nghiệm trực tiếp của mình đối với cái thực tại tối hậu gọi là Brahman, thì cái sự phân biệt chủ thể và đối tượng cần phải lấy đi. Cái đại ngã với cái tiểu ngã trở thành một, trở thành ra bất nhị. Nhưng mà trong cái trường phái này, người ta cần có sự phân biệt giữa chủ thể và đối tượng. Tôi là người cầu nguyện và Brahman là đối tượng của cầu nguyện của tôi, vì vậy cho nên phải phân biệt rất rõ ràng. Và có một vị đạo sư nói rằng tôi chỉ muốn ăn mật ong thôi, nhưng mà tôi không muốn trở thành mật ong, tại mật ong rất ngọt, và tôi phải là tôi thì tôi mới thưởng thức được cái ngọt của mật ong. Tôi không muốn tôi là thượng đế, tôi không muốn tôi là Brahman, tôi muốn tôi là tôi thôi, để tôi được yêu thượng đế. Cũng như là một người muốn ăn mật ong thì phải là người đó, chứ đừng có thành mật ong. Nếu mình thành mật ong rồi thì mình đâu có cái thú vị gì để ăn mật ong nữa. Vì vậy cho nên phải có một sự phân biệt giữa cái thực tại tối hậu là Brahman đó với là tôi. Sự thờ cúng, mình là người thờ cúng và thượng đế là đối tượng của sự thờ cúng. Hai bên không có thể trở thành một được. Chúng ta học Bụt thì chúng ta phải biết rằng giữa Đạo Bụt với là Ấn Độ giáo nó có những cái liên hệ rất là xa xưa. Ở trong Thánh Kinh nó có hình ảnh của một người, một buổi chiều đó đào bới trong một cái khu đất, thì thấy ở trong khu đất đó chứa rất nhiều châu báu. Châu báu rất rất nhiều, một miếng đất rất nhỏ nhưng mà châu báu rất nhiều. Thì người đó khám phá ra một mình, nghĩ rằng nếu mà mình mua được cái miếng đất nhỏ này thì mình sẽ giàu có nhất ở trên đời. Và vì vậy cho nên người đó phủ đất lên để lấp cái kho tàng đó lại, rồi về đem bán tất cả ruộng đất, nhà cửa của mình để có một số tiền lớn mà đi tới mua cái miếng đất nhỏ đó. Tại vì miếng đất nhỏ đó nó có một cái kho tàng châu báu rất lớn. Mà tại sao người đó có thể bán hết tất cả ruộng nhà để mua cái đó? Tại vì thấy cái đó là cái quý nhất. Ở đây cái sự buông bỏ nó cũng như vậy. Sau khi mình đã khám phá ra rằng cái thực tại tối hậu kia, cái ultimate reality kia, nó là cái duy nhất đáng kể để cho mình theo đuổi, và vì vậy cho nên mình buông bỏ được tất cả những cái từ trước tới bây giờ, những cái danh, những cái lời, những cái tài, những cái sắc, những cái thành công, những cái thất bại, buông bỏ hết để đi tìm về cái này. Cái đó gọi là cái ultimate concern. Còn những cái khác, những concern khác, nó là nhất thời, nó là phù du, nó không đáng để cho mình chạy theo. Đó là cái thấy nó khiến cho mình có thể buông bỏ được. Nhưng khi chúng ta trở về cái phương pháp thực tập của làng Mai, của đạo tràng Mai Thôn, thì chúng ta thấy như thế nào? Ở trong kinh Bảo Tích, Ratnakuta có nói rằng, có đem cái ví dụ rất hay, là khi mà có một người lượm một cục đất và liệng vào con chó,
con chó Benji hay là con chó nào đó. Thì con chó nó đau quá, nó kêu cái ẵng, và nó tức quá, nó chạy theo cục đất nó cắn. Mà nó không có biết rằng cái mà nó làm cho đau không phải là cục đất, mà chính cái anh chàng lượm cục đất mà liệng cho nó. Thì Đức Thế Tôn cũng có nói vậy. Anh đau khổ vì tài, vì sắc, rồi anh giận tài sắc, anh buông bỏ nó. Thì thực tài sắc nó không có cái lỗi gì hết á. Cái thủ phạm á là cái tri giác sai lầm của anh tưởng là trong tài nó có cái đó, anh tưởng là trong sắc nó có cái đó, anh theo đuổi. Thì cái tội á, không phải là do tài sắc, mà cái tội là cái tri giác sai lầm của anh về tài và sắc. Cái đó là cái anh bỏ, chứ anh đâu cần phải bỏ cái này. Tất cả những cái sắc thanh hương vị xúc pháp này nó vô tội. Sở dĩ mình đau khổ với tụi đó là tại vì mình có những cái tri giác sai lầm về sắc thanh hương vị xúc pháp. Cũng như là cái cục đất kia nó vô tội, một con chó nó chạy theo nó báo thù cục đất là nó vô minh. Chính cái người cầm cục đất ném nó mới là người có tội. Cũng vì vậy cho nên khi mà mình buông bỏ sắc thanh hương vị xúc pháp thì tức mình cũng không có thông minh gì mấy hơn con chó. Tại vì sắc thanh hương vị xúc pháp nó không có tội gì hết. Tội là chỗ mình có cái nhận thức sai lầm về sắc thanh hương vị xúc. Bởi vì vậy cho nên buông bỏ không phải là buông bỏ sắc thanh hương vị xúc pháp, mà là buông bỏ cái ý thức sai lầm, cái nhận thức sai lầm của mình về sắc thanh hương vị xúc pháp. Và khi nói rằng mình đi tới cái giai đoạn buông bỏ này là mình buông bỏ tất cả những cái hay, cái đẹp, cái màu nhiệm cuộc đời là sai lầm. Real life is not there, real life is right here. Và vì vậy cho nên ở làng Mai mình thực tập hiện pháp lạc trụ. Mà hiện pháp lạc trú là nó mình cần tới sắc thanh hương vị xúc pháp thì mình mới thực tập được hiện pháp lạc trú. Khi mà sư chú thức dậy và nhìn sang phương đông, thấy những đám mây hồng hồng, hay là đi thiền hành về trên con đường về cốc của mình thấy một ngôi sao rất sáng, tất cả những cái đó đều thuộc về phạm vi của sắc thanh hương vị xúc. Mà sư chú có đi trốn mấy cái đó đâu, những cái đó rất là mầu nhiệm. Chỉ có một cái là nếu sư chú bị dính mắc vào những cái đó, có những cái nhận thức sai lầm về cái đó, thì sư chú mới đau khổ thôi. Còn với cái tuệ giác về vô thường, về vô thường, về vô ngã, về tương tức, thì sư chú nhìn vào trong sắc thanh hương vị xúc và pháp, sư chú thấy những cái mầu nhiệm. Và chính những cái mầu nhiệm đó nó là cửa mở cho sư chú đi vào trong cái thực tại tối hậu, gọi là niết bàn, mà bên Ấn Độ giáo gọi là sát chit ananda. Cái đối tượng của mình đi tìm trong sự buông bỏ không phải là một cái đối tượng nó xa lìa cái đối tượng sắc thanh hương vị xúc pháp. Chính nhờ nhìn vào một cái tờ lá vàng của mùa thu một cách sâu sắc mà sư chú có thể tiếp xúc với cái bản môn, tiếp xúc với cái thực tại tối hậu gọi là niết bàn, gọi là bản thể. Bỏ những cái này đi thì không có cái này. Và khi với cái tuệ giác về vô thường, vô ngã và tương tức thì mình vẫn tiếp xúc với những cái đối tượng sắc thanh hương vị xúc pháp mà mình không có bị ràng buộc vào trong ngũ dục. Và tất cả những cái sắc thanh hương vị xúc pháp trong đời sống hàng ngày mà mình tiếp xúc đó, nó trở thành những chất liệu nuôi dưỡng cái hạnh phúc của mình. Và trong khi sống như vậy thì mình vẫn đã có thể thực tập sự buông bỏ. Buông bỏ ở đây là buông bỏ
cái tri giác sai lầm, cái dục. Bây giờ khi người ta đi câu, người ta không có đào những con trùn để móc vào lưỡi câu như ngày xưa nữa. Họ có những cái con mồi bằng plastic, họ chỉ móc lưỡi câu vào những con châu chấu bằng plastic rồi họ liệng vào trong sông. Con cá nó tưởng con châu chấu bằng plastic là con châu chấu thiệt, nó đớp vào cho nên nó bị cái cần câu móc vào trong cổ họng và nghĩ rằng cái con châu chấu bằng plastic là con châu chấu thiệt. Đó là một tri giác sai lầm. Thì chúng ta có những tri giác sai lầm về thường, về ngã. Nếu chúng ta nhả ra được cái tri giác sai lầm đó mà thấy được cái tính vô thường, vô ngã và tương tức của sắc thanh hương vị xúc pháp thì ta không bao giờ bị cái lưỡi câu của dục nó móc vào cổ họng, và ta vẫn có thể sống hạnh phúc sung sướng với sắc thanh hương vị xúc pháp. Ta là con người tự do. Tự do là nhờ cái tự giác về vô thường, vô ngã. Và trong khi sống cuộc sống bình thường của một người có hạnh phúc, ta cũng đang thực tập sự buông bỏ. Buông bỏ được là nhờ có tự giác. Tại vì sở dĩ cái anh chàng 18, 20 tuổi kia bỏ tu viện mà ra đời, mà chạy theo cái sự kêu gọi của dục vọng của đời sống ở ngoài, là tại vì cái anh chàng đó chưa có tự giác, chưa thấy được cái bản chất của dục, chứ không phải là tại vì anh chàng không có cái tâm tốt muốn đạt tới cái thực tại tối hậu. Ở trong chúng ta nó có hạt giống, có cái hạt, đủ thứ hạt giống. Trong đó có cái hạt giống của sự khao khát cái gì vĩnh cửu, cái gì thường tại, cái gì chân thật. Nhưng mà tại vì cái tự giác ta chưa có, thành ra ta đang bị vướng mắc, đang còn bị vướng mắc bởi những cái sắc thanh hương vị xúc pháp kia mà thôi. Vậy thì ta có thể nói rằng sự sống là có ngay đây. Khi mà thầy Samedi bị cái cô thiên nữ kia nói rằng tại sao sư chú đang còn trẻ mà sư chú không có hưởng thụ những cái thú vui của cuộc đời, mà sư chú đi tu vào cái tuổi đang còn trẻ như thế này, nó có tính cách phi thời, thì thầy Sami trả lời rất là hay. Tôi đâu có bỏ tuổi trẻ của tôi đâu, tôi đang tận hưởng tuổi trẻ của tôi đây, và tôi đang thực tập sống an lạc, hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại, và buộc dạy cho chúng tôi phương pháp thiền pháp lạc trú. Thì thầy nói rất là hay, và cô thiên nữ đó nói hơi giống với cái cô ở trong phim nói rằng đi ra ngoài này is the real life. Rồi sư chú nói real life is here, is right here. Thì cái đó là cái mình phải trông thấy. Thứ hai là sự thành công. Nhờ cái tuệ giác về vô thường, vô ngã và tương tức đó, cho nên mình có một cái nhìn về sự thành công nó hơi khác. Sự thành công này không phải là sự thành công của một cá nhân, của một cái ngã riêng biệt nữa, mà sự thành công của một cái chí nguyện. Cố nhiên là khi mình đi xuất gia, khi mình đi hành đạo, thì mình biết rằng cái sự thực tập của mình không phải là đi cho sự thành công của riêng mình, mà mình đi tu cho cả gia đình mình, cái dòng họ mình, cho cả quê hương mình, cho cả nhân loại mình. Và sự thành công này là một sự thành công đáng để được theo đuổi. Mình tu mình không phải thành công. Và vì cái sự thành công này không phải là sự thành công của một cá nhân,
có một cái ngã biệt lập. Và vì cho nên trong khi mà mình đeo đuổi sự thành công đó, mình không có đau khổ. Nếu mà mình ước ao sự thành công đó trên cái cơ bản của một cái ngã thì mình sẽ vấp váp, mình sẽ khổ đau. Nhưng mà tại đây là sự thành công của một lý tưởng, cho nên mình không có khổ đau. Lý tưởng độ đời, lý tưởng giải thoát. Ví dụ chúng ta ở xóm Hạ, chúng ta rất muốn cho xóm Hạ trở thành một xóm rất đẹp và có rất nhiều thiền sinh tới để tu học, để có hạnh phúc. Chúng ta để thì giờ ra chúng ta làm cái hồ sen, chúng ta để thì giờ ra chúng ta xây dựng một cái nhà bếp, chúng ta để thì giờ ra chúng ta làm những con đường đi thiền hành. Chúng ta muốn thành công như là xóm Hạ. Và sự thành công đó không phải là sự thành công của một cái ngã. Trong trường hợp vì một cái nguyên do gì đó mà xóm Hạ bị đóng cửa, hoặc là chưa được mở cửa, cư xá Đồi Mận được coi như là không có đủ tiêu chuẩn, phải đóng cửa, thì chúng ta đâu có đau khổ, tại vì cái xóm Hạ đâu phải là cái lý tưởng của chúng ta. Nếu không có xóm Hạ thì chúng ta sử dụng xóm Thượng, nếu không có xóm Thượng thì chúng ta mở xóm mới, chúng ta đâu có mất cái gì đâu. Và vì vậy cho nên chính cái tâm niệm độ đời, cái lý tưởng độ đời, cái lý tưởng hành đạo là cái chính, mà không phải là sự xây dựng ra một cái ngã là cái chính. Vì vậy cho nên chúng ta không có đau khổ, và sự thành công của chúng ta không có được đo bằng cái sự thành công của một cái cơ sở. Mà ở chỗ hạnh phúc chúng ta có thể đạt được, và hạnh phúc chúng ta có thể phân phát được cho những người mà chúng ta phục vụ. Và vì vậy cho nên những cái thành bại, những cái lên xuống ở trong cuộc đời nó không có động tới được cái hạnh phúc của chúng ta, mà chúng ta vẫn giữ được cái sự an lạc. Cái phương pháp thiền pháp lạc trú là tại vì chúng ta có cái tự giác về vô thường, vô ngã và tưởng tức. Chúng ta thấy ở ngoài đời có những người họ đồng nhất họ với là cái sự nghiệp của họ. Họ làm được cái nhà, họ làm được một cái chùa, họ làm được một cái cơ sở. Và khi mất cái nhà đó, mất cái cơ sở đó, họ thấy đời không đáng sống nữa và họ tự tử. Tại sao mình phải tự tử? Nếu mình làm công việc hàng ngày và mình tìm thấy cái niềm vui trong cái sự công việc đó, thì nếu cái này không có đủ duyên thì mình đi sang làm cái khác. Chứ tại sao mình phải tự tử? Tại sao mình phải đồng nhất mình với cái đó? Sự thành công lớn nhất là sự thành nhân. Cũng giống như là một em bé ngồi ở trên bãi cát ngoài biển để chơi, thì em bé xây dựng những cái lâu đài bằng cát. Nếu cái lâu đài nó đổ xuống
thì em bé xây dựng một cái lâu đài khác mà em bé không có cần phải đau khổ khóc lóc, là tại vì cái vui là chỗ xây dựng những cái lâu đài bằng cát, còn cái lâu đài bằng cát kia nó đổ xuống thì nó đâu có đồng tới cái vui của em bé. Chúng ta cũng vậy, chúng ta tìm cái vui trong công việc, trong sự phục vụ, và khi công việc đó thành hay là không thành, cái đó không có đồng tới được cái niềm vui của chúng ta. Cái niềm vui của chúng ta không có bị mất mát khi mà đứng về phương diện hình thức, cái đó thành hay là không thành. Và vì vậy cho nên dầu ta có đang đi kiếm sự thành công, thì sự thành công này là sự thành công ở trong cái nếp sống, ở trong cái thái độ, ở trong cái tuệ giác, trong cái hạnh phúc của chúng ta, chứ không phải là những cái đứng về phương diện hình thức, biểu tượng mà nói. Và vì vậy cho nên trong khi mà chúng ta theo đuổi cái lý tưởng độ đời, chúng ta làm công việc mà chúng ta thường làm, chúng ta lái xe để mà đưa đón các bạn thiền sinh tới, khi mà chúng ta nấu cơm cho các bạn thiền sinh ăn, khi mà chúng ta làm những cuốn băng pháp thoại để gửi đi cho các bạn xa gần, tất cả những công việc đó chúng ta làm với cái hạnh phúc của chúng ta. Và tùy theo những cái điều kiện mà những công việc đó thành công nhiều hay thành công ít, có thành công hay không thành công, nhưng mà cái lý tưởng độ đời của chúng ta vẫn liên tục làm chúng ta có hạnh phúc. Và vì cái tự giác vô ngã và vô thường cho nên chúng ta không có đau khổ. Và vì vậy cho nên trong cái khi thực hiện cái lý tưởng độ đời, chúng ta cũng đã thực hiện sự buông bỏ ngay trong khi làm việc. Ta muốn làm cái điều đó, làm được thì tốt, không làm được thì ta làm việc khác. Tại sao chúng ta phải buồn, phải đau, phải khổ? Đó là sự buông bỏ. Có khi chúng ta đang làm một cái gì ngon trớn, hay là chúng ta đang nói một câu chuyện rất là ngon trớn, tự nhiên có tiếng chuông, chúng ta thấy bực. Thời mình đang làm ngon trớn như vậy mà có tiếng chuông, rất là bực. Hay là mình đang nói câu gì hấp dẫn, tới cái hồi mà hấp dẫn nhất bị tiếng chuông ngưng một cái, rất là bực. Ta buông bỏ không được, ta hơi bực tiếng chuông. Mà trước đó là ta có ký kết với buộc là mỗi khi ta nghe tiếng chuông thì ta buông hết để ta trở về với hơi thở. Thì có thể có sự bực bội nó kéo dài trong 1 giây hoặc là 2 giây, nhưng mà khi mà đã dính vào tiếng chuông mà đã thở ngon rồi thì chúng ta mới cười ha hả, mới nghĩ rằng cái mà ngon trớn kia so với cái hơi thở của tiếng chuông nó không có đáng giá gì hết. Và cái hạnh phúc lớn lao của cái sự thực tập theo tiếng chuông nó lớn quá, khiến cho những cái mà trước đó mình tưởng là ngon trớn lắm nó cũng không ra gì. Cái đó là buông bỏ. Buông bỏ được là nhờ mình thấy cái kia nó có giá trị gấp trăm ngàn lần. Thì cũng vậy, những công việc mà chúng ta đang say mê, đang đeo đuổi trong hàng ngày, muốn cho thành công, những cái đó chúng ta phải làm như thế nào để cho chúng ta đừng có bị ràng buộc vào nó. Và làm không được cái này, ta làm cái khác. Tại sao chúng ta phải sầu đau, sầu muộn, khổ đau vì cái đó? Thì trong khi chúng ta làm việc như vậy, chúng ta đã thực tập cái sự buông bỏ rồi. Chứ không cần phải bỏ hết thì mới buông bỏ được. Và thứ ba là con đường phụng sự, con đường phụng sự lý tưởng. Chúng ta biết rằng tăng thân của chúng ta là một cái dụng cụ rất lớn, là một phương tiện lớn để chúng ta thực hiện sự tu tập cũng như sự hành đạo. Chúng ta biết rằng tăng thân không có thì chúng ta sẽ gặp khó khăn trong bước đường tu học. Nếu chúng ta không có tăng thân thì chúng ta không có được nâng đỡ, không được soi sáng, không được yểm trợ, nhất là trong những cái giai đoạn khó khăn của chúng ta. Nếu không có tăng thân thì chúng ta không thể nào mà thực hiện được cái lý tưởng đồ đời của chúng ta. Vì vậy cho nên tăng thân rất là quan trọng.
Và chính Đức Thế Tôn mà nếu không có tăng thân thì Đức Thế Tôn cũng không có thể nào làm được cái sự nghiệp của Ngài. Và vì vậy cho nên Đức Thế Tôn đã để rất nhiều thì giờ và năng lượng để xây dựng cái tăng thân. Vua vua Ba Tư Nặc có tuyên bố một câu: bạch Đức Thế Tôn, khi mà con nhìn thấy tăng thân của Ngài thì con có đức tin rất lớn là Ngài. Cái điều này cũng là lạ, tại sao mình nhìn Đức Thế Tôn mà mình không có đức tin liền, mà phải đợi nhìn cái tăng thân của Đức Thế Tôn thì mới có đức tin nhiều đến Đức Thế Tôn. Thật ra nhìn vào con người của Đức Thế Tôn cũng có thể có niềm tin lớn rồi, nhưng mà tại vì nhìn cái tăng thân của Đức Thế Tôn, cái niềm tin đó nó còn lớn hơn nữa. Tại vì khi nhìn Đức Thế Tôn chưa chắc mình đã thấy được hết tất cả Đức Thế Tôn, và khi mình nhìn tăng thân mình thấy Đức Thế Tôn rõ hơn nữa, tại Đức Thế Tôn hiện ra trong cái tăng thân, được thấy trong tăng thân. Khi mình nhìn một cái mình chưa chắc là thấy được hết cái đó, nhưng mà khi nhìn một cái khác dưới ảnh hưởng của cái này thì mình thấy được cái tầm lớn lao của cái này. Vì vậy cho nên tăng thân là Đức Thế Tôn, tăng thân cũng là Đức Thế Tôn. Tôi muốn quý vị chiêm nghiệm về chuyện này để thấy rõ rằng cái sự xây dựng tăng thân là một cái sự nghiệp rất lớn của đời mình, của đời tu học của mình. Cái hồi vua vua A Xà Thế bị bệnh tâm thần. Vua A Xà Thế bị bệnh tâm thần là tại vì sự hối hận đã giết cha, đã làm những cái tội lỗi. Thì các vị đạo sư khác đã được vua mời tới, đã được các quan mời tới để chữa trị cho vua, nhưng mà không có thành công. Rốt cuộc thì bác sĩ Shijivaka mà nói rằng: tâu bệ hạ, tại sao bệ hạ không lên khẩn cầu Đức Thế Tôn, ngài hiện đang ở dưới chân núi Linh Thứu. Thì vua A Xà Thế nói rằng ngày xưa trẫm đã đối xử không có tốt đẹp với Bụt, thành ra bây giờ trẫm rất là ngại, trẫm sợ Bụt đang còn giận trẫm. Thì bác sĩ Jivaka mới nói: Bụt mà đâu mà có giận ai, ngày xưa Bụt rất thương mến cụ hoàng, và Bụt cũng đã từng nói pháp thoại cho bệ hạ rồi. Thì Bụt với là phụ hoàng là hai người bạn rất là thân với nhau. Thì bây giờ đây bệ hạ có hối hận vì những cái hành động cũ, thì bệ hạ đi tới với Bụt, cũng như là bệ hạ trở về để mà hòa giải với phụ hoàng. Vì vậy cho nên đi tới Bụt, đi thế nào Bụt cũng giúp cho ngài, cho bệ hạ lành bệnh. Thì tối đó là tối ngày rằm, trời mát, cho nên vua mới ra lệnh tổ chức một cái phái đoàn để đi thăm Bụt ở dưới chân núi Linh Thứu. Tại vì hồi đó Bụt đang ở dưới chân núi Linh Thứu, trong vườn xoài của bác sĩ Jivaka, và xoay quanh Bụt là có vào khoảng 1.200 vị khất sĩ, 1.250 vị khất sĩ. Thì vua đi bằng voi, rồi có một đoàn voi chở gia đình hoàng gia, rồi thì đi cả trăm người. Và từ Kinh Đô đi tới chân núi Linh Thứu thì cũng không có lâu lắm, đi chừng 1-2 giờ đồng hồ thì tới. Và khi mà xuống voi rồi thì vua đi vô, do bác sĩ Jivaka hướng dẫn, thì thấy im lặng vô cùng, im lặng quá chừng, cho nên mẹ vua rùng mình hoảng sợ. Vua nghĩ: Jivaka, ông đưa tôi đi đến chỗ nào đây? Ông muốn đưa tôi vào một cái thế phục kích của kẻ thù. Tại vì ông nói rằng là có tới 1.250 thầy đang ở với Bụt mà tôi không có nghe một tiếng động nào hết. Thì Jivaka nói: đừng có sao đâu bệ hạ, đừng có sợ, các thầy đông lắm nhưng mà các thầy rất là im lặng. Bệ hạ nhìn kìa, có cái cửa sổ hình tròn, có ánh sáng chiếu ra, Đức Thế Tôn đang ở trong đó và ngài đang ngồi với các vị khất sĩ.
thì vua không có thể tin tưởng được là 1250 người mà ngồi im lặng đến như vậy. Và cái sự im lặng đó làm cho vua hoảng sợ, giống như là người ta đang đưa vua vào một cái ổ phục kích. Rồi nhờ có Jivaka hướng dẫn, cho nên khi mà bước vào thì vua thấy một cái đại chúng 1250 người khất sĩ ngồi, và ở phía bên cái cột thì Đức Thế Tôn ngồi im lặng, không có một tiếng ho, không có một tiếng đàn hạnh. Và nổi cái khung cảnh đó thôi đã khiến cho vua hết sức là khâm phục. Trời ơi, con trai của tôi mà nếu nó được như vậy thì sướng cho tôi biết mấy. Tại vì con trai của vua A Xà Thế nó nghịch, nó ồn, nó phá, vua không thể chịu được nổi. Tới đây thì tôi xin nhắc đại chúng là cái giáo đoàn hồi có buộc tại thế thực tập uy nghi rất là vững chãi. Trong những cái cuộc họp mặt như là pháp thoại hay là pháp đàm thì tất cả mọi người đều im lặng, ngồi rất thẳng, rất đẹp, rất vững, theo dõi hơi thở và không làm tiếng động. Trong khi ăn cơm cũng vậy. Chúng ta có biết rằng là trong cái truyền thống của chúng ta phải ăn cơm bằng cái muỗng bằng gỗ không? Tại sao phải ăn bằng cái muỗng bằng gỗ? Là tại vì khi cái muỗng bằng gỗ nó chạm vào cái bát thì nó không có ra tiếng. Trưa nay quý vị thử ăn như là giáo đoàn đã ăn cơm trong cái thời có bụt được không? Và hoàn toàn không có cái lách tách nào. Từ mỗi bữa trưa chủ nhật thầy ngồi ăn cơm thì thầy vẫn nghe tiếng lách tách rất nhiều, rồi thỉnh thoảng rớt cái muỗng, thỉnh thoảng rớt đôi đũa, rất là ồn. Tại vì mỗi cái muỗng cơm á, mình múc một nước trong chánh niệm, xong rồi mình để xuống trong chánh niệm thì không có một cái tiếng động nào cả. Nếu quý vị về Huế đi vào những cái tu viện và nghe và đứng ngắm các thầy ăn cơm thì quý vị sẽ thấy nó yên lặng vô cùng. Cái muỗng đó nó không bao giờ đụng vào cái bát. Tại sao lại cố gắng giữ im lặng như vậy? Tại vì cái sự im lặng đó nó chứng tỏ rằng mình đang chánh niệm. Trong cái bữa trưa của mình ăn cơm đây vẫn còn tiếng len tiếng lóc cóc khá nhiều. Và trưa nay thử đang một cái máy thâu thanh để thâu lại cho mà coi. Mình đang còn dở lắm. Và trưa nay mình có một cơ hội để mình thực tập. Hãy cẩn thận trong tất cả mọi cái cử động của cái muỗng của mình. Mình biết cái muỗng mình nó đi tới đâu, xúc cái miếng cơm nào hay là miếng cà rốt nào, rồi đưa lên mỉm cười và nhai, rồi để xuống như thế nào để tránh được có một cái tiếng động tối thiểu. Tại vì có thể là mai mốt có một vua A Xà Thế mới tới thăm, và nội cái sự tĩnh lặng đó không đã khiến cho người đó chuyển đổi cái tâm trạng. Và đó là một phần của sự thực tập của chúng ta. Và trong khi quay video, trong khi đổi cassette, chúng ta phải làm thế nào để cho nó thật sự đừng làm rơi cái răng thì nó rất là tội nghiệp cho tăng thân. Vậy thì trong khi phụng sự cho tăng thân là chúng ta phụng sự cho cái lý tưởng tối hậu của chúng ta. Chúng ta chùi cầu tiêu, chúng ta rửa bát, chúng ta làm tất cả những cái mà chúng ta làm trong hàng ngày. Những cái đó không phải là những cái phù phiếm, những cái đó là những cái ta phục vụ cho cái lý tưởng tối hậu của chúng ta, cái ultimate concern, cái niết bàn, cái bản môn. Chứ chúng ta không cần phải bỏ những cái đó thì mới đi vào bản môn. Vì vậy cho nên trong khi sống cuộc đời sống phụng sự của chúng ta thì bất cứ một cái việc làm nào của chúng ta là làm hàng ngày, không có việc làm nào được coi là quý, không có việc làm nào được coi là tiện.
Quý là noble. Tiện. Tiện là cái gì? No. Dirty. Dirty work. Dirty work. Chúng ta dọn dẹp Phật đường hay chúng ta chùi cầu tiêu, hai cái việc đó nó như nhau. Chúng ta ngồi thiền hay là chúng ta rửa chén, hai cái đó nó bằng nhau. Và phải rửa chén như thế nào mà ta có hạnh phúc tương đương với ngồi thiền thì mới được. Tại vì cả hai cái đều làm trong cái tinh thần buông bỏ cả. Và cả hai cái đều có mục đích tiếp xúc được với cái thực tại tối hậu, cái ultimate reality của chúng ta. Tại vì vậy cho nên trong khi chúng ta sống con đường thứ ba là chúng ta phải sống con đường thứ tư. Cũng như khi chúng ta sống con đường thứ nhất và con đường thứ hai thì chúng ta phải sống con đường thứ tư. Mà tăng thân cùng nhau làm thì điều này trở thành ra một cái điều có thể làm được và dễ làm. Và nếu chúng ta làm được ba cái trên thì cái dưới trở thành ra một cái tiếp xúc bạn môn rất là tự nhiên. Cái việc tiếp xúc bạn môn chúng ta làm trong đời sống hàng ngày. Khi mà chúng ta đi mà chúng ta sắp đạp lên một cái lá khô, một cái tờ lá khô, chúng ta có thể tiếp xúc được với cái bạn môn của tờ lá khô đó. Khi ta nhìn thấy một sư anh hay là một sư em, ta phải nhìn người sư anh, sư em như thế nào mà ta tiếp xúc được với bạn môn. Chuyện đó là chuyện ta có thể làm được. Làm như thế nào? Nếu không thì nó rất uổng. Nếu không thì rất uổng. Có nhiều khi ngồi thiền, thầy nhìn cái nhang nó đang chảy. Ngồi thiền không hẳn là mình phải nhắm mắt lại. Mà tại Phương Khê thì thầy hay đốt nhang làm nhang. Và cái khi mà cái nhang nó gần hết rồi nhưng mà mình muốn ngồi thêm á, thì mình nối thêm cái nhang nữa. Khi mà cây nhang này nó cháy thì khói nó đi lên, nó xông thơm cả cái thiền thiền phòng của mình. Và khi mà nó cháy tới chỗ này thì nó bắt đầu nó hết. Và nếu mà mình muốn cho nó cháy tiếp thì mình để một cái nhang khác nó sát vào đây. Có khi mình gác lên trên này, có khi mình để sát hiến vào đây. Thì đến khi nó cháy hết cái này thì nó cháy sang. Cái vấn đề là mình còn nhiên liệu hay không. Chứ cái mùi hễ mà còn nhiên liệu tiếp tục thì mùi thơm nó còn tiếp tục. Rất là dễ. Muốn thêm một cái khúc nhang khác thì cứ để sát vào đây thì nó cháy tiếp, mà nó cháy hoài. Và nếu không thêm á thì tới cái lúc này nó hết khói. Nó cháy tới này thì hết khói. Nhưng mà cái than ở trong này mình còn có thể nhìn thấy được. Nó màu hồng. Nó tồn tại một thời gian rồi thì nó tắt ngấm. Rất rõ ràng như vậy. Thì nếu mà mình đi tìm cái nhang thì nó hơi khó. Là tại vì khi mà cái nhang nó cháy tới đây thì cái nhang trước mặt mình không còn cái nhang nữa mà mình chỉ còn có tro không thôi. Nhưng mà tất cả những hương thơm cây nhang nó đã bay ở trong phòng
Và hiện bây giờ mình có thể ngửi thấy cái mùi nhang thơm đó ở trong phòng. Và khi mà mình muốn tiếp tục thì mình để cái nhang kế tiếp ở đây và nó tiếp tục nó cháy. Và thầy nhớ đến ở trong kinh, vấn đề là vấn đề nhiên liệu mà thôi. Khi mà cái đèn hết dầu mà nếu mình đổ dầu thêm vào thì cái đèn nó tiếp tục cháy. Thì mỗi khi mà thầy thấy một sư chú hay sư cô thì thầy thấy đó là một cái nhang. Một cái nhang mà thầy đang để sát vào cái nhang của thầy. Và thầy biết rằng cái nhang này sẽ tiếp tục cháy. Và thầy thấy thầy ở trong sư cô đó hay là sư chú đó. Và thầy thấy sư chú đó, sư cô đó hay là vị thiền sinh đó đang là thầy, đang tiếp nối thầy và sẽ tiếp nối thầy. Thầy thấy như vậy, thầy thấy ở trong cái bản môn. Và vì vậy cho nên siêu việt được cái ngã, cái phi ngã, siêu việt được cái còn, cái mất. Ngày hôm qua sư cô Chân Không có điện thoại cho anh Trân Thiện Trăng. Trân Thiện Trăng đã nhận được cái tờ lá thư Làng Mai số 20 rồi. Anh đọc và anh rất thích, và nhất là đọc những cái bài thơ các sư cô sư chú viết. Anh có nói với sư cô Chân Không là con thấy có nhiều vị ở làng tu học mới có 1 năm 2 năm thôi mà giỏi quá chừng, và con kỳ này con về làng con sung sướng hết sức. Và con thấy rằng thầy có sự tiếp nối rất là rõ ràng, con không có lo sợ gì hết. Thầy được tiếp nối bởi từng sư cô, từng sư chú, từng vị Phật tử ở đây. Thành là con không có ngại ngùng gì hết, con rất là sung sướng vì thấy được cái điều đó. Vì thầy cũng thấy điều đó, thầy cũng thấy điều đó và thầy rất hạnh phúc. Là tại vì khi mà thầy nhìn sư chú thì thầy nhìn bằng con mắt đó, thầy nhìn bằng con mắt của bản môn, và thầy thấy giữa thầy với sư chú đó không phải là hai người, không phải là một người. Và vì vậy cho nên ở trong lòng nó có cái rất là khỏe. Thì trong những cái công việc của mình làm hàng ngày, trong những cái gì mà mình thực tập hàng ngày, thính một tiếng chuông, nấu một nồi súp, giặt một cái áo, thì mình phải làm như thế nào, làm những công việc đó như thế nào để mình tiếp xúc được với cái bản môn. Nếu không thì uổng cho mình. Tại vì cái tự giác đó là cái tự giác của sự buông bỏ, nó làm cho mình có được cái kho tàng giàu có kia ngay trong giờ phút hiện tại. Và đây là cái điều mà mình có thể làm được. Và những cái gì thầy trao truyền, thầy chỉ dẫn, nó đủ để quý vị có thể sống được những cái giây phút như vậy trong đời sống hiện tại. Mình đã biết rất rõ là cái niềm vui của mình là niềm vui của tăng thân. Tăng thân tại đây cũng như tăng thân ở trên thế giới. Mình biết rằng những cái khổ đau của mình cũng là khổ đau của tăng thân. Tăng thân tại đây là tăng thân thế giới. Và khi mình tiếp xúc được với cái tính chất vô thường, vô ngã, tương tức và niết bàn, thì là những cái động tác hàng ngày của mình, những cái gì mình tiếp xúc trong đời sống hàng ngày, nó sẽ biểu lộ ra cái định diện, cái chiều hướng tâm linh sâu sắc đó. Và đời sống hàng ngày của mình trở nên sâu sắc. Và do sống cái đời sống hàng ngày như vậy đó mà mình có thể siêu việt được cái sinh tử ngay trong cái đời sống hàng ngày của mình. Vậy thì chúng ta tóm tắt
là cái sự thực tập buông bỏ của mình. Chúng ta không có đợi khi mà chúng ta tới một cái tuổi nào đó như là 50 tuổi hay là 60 tuổi chúng ta mới buông bỏ. Chúng ta thực tập buông bỏ ngay trong khi chúng ta còn ấu thơ. Tại vì chúng ta bắt đầu được trao truyền cái tuệ giác vô thường, tuệ giác vô ngã, tuệ giác tương tức. Chúng ta thực tập 5 giới để thấy rằng những cái khổ đau, những cái vướng mắc của ngũ dục chúng ta có thể vượt được, mà vượt được những cái khổ đau vướng mắc của ngũ dục, ta vẫn có thể sống được một cuộc sống rất có hạnh phúc với tất cả những cái sắc thanh hương vị xúc pháp đang có mặt. Và chính nhờ chúng ta tiếp xúc một cách sâu sắc với sắc thanh hương vị xúc pháp có mặt mà ta tiếp xúc được với thế giới của bản môn, cái gọi là thực tại tối thấu, ultimate reality. Và trong khi chúng ta đeo đuổi cái sự thành công của chúng ta, cái sự nghiệp của chúng ta, và chúng ta thực tập phụng sự tăng thân, phục sự nhân loại, phục vụ chúng sanh, phục vụ đạo pháp, thì ta cũng làm như vậy. Nghĩa là ta phải thực tập sự buông bỏ, và ta phải sống mỗi giây phút của đời sống hàng ngày của chúng ta như thế nào để chúng ta có thể thực tập được sự buông bỏ trong từng giây phút đó. Và kết quả là chúng ta có hạnh phúc, có sự vững chãi, có sự thảnh thơi. Ở trong đạo Bụt, niết bàn vững chãi, thảnh thơi. Vững chãi, thảnh thơi là tự do, và đây là hai điều kiện của hạnh phúc. Nếu trong Ấn Độ dùng ba cái đặc tính là sát, chit, ananda, thì trong đạo Bụt dùng ba cái đức gọi là pháp thân, bát nhã và giải thoát, là ba cái đức của niết bàn. Đây là ba cái đức của niết bàn nhìn theo cái nhìn của đạo Bụt Đại Thừa. Pháp thân, Dhammakaya, nó tương đương với cái sát. Bát nhã tức là trí tuệ, trí tuệ lớn. Trí tuệ có thể buông bỏ, trí tuệ có thể làm cho chúng ta thấy được những mầu nhiệm của hiện hữu. Giải thoát tức là sự thảnh thơi, là tự do. Mukti, Prajna, Vimukti, Prajna, Dhammakaya. Thì sống như thế nào để cho ba cái này nó thực sự có mặt trong đời sống hàng ngày, mà không phải là những danh từ mà chúng ta hướng đến.